Kỷ niệm cách mạng tháng 8. Tháng 8 45, dân ta tổng khởi nghĩa, đứng lên cướp chính quyền, đập tan xẻ nô lệ. Thoát thua rồi nhật bại, theo nhịp tiến quân ca, những sóng người cuồn cuộn, giành đất nước về ta. Cờ bay người cũng bay, người hát đường cũng hát, già, trẻ, gái, trai say, năm Cộng Hòa thứ nhất. Ở vườn hoa Ba Đình, một chiều thu sáng đẹp, Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc tuyên ngôn độc lập. Đoàn kết và đấu tranh, cách mạng từ tháng 8, vững tin ở sức mình, mở tương lai chiến thắng.